Xin chào chị và các bạn. Hôm nay cuối tuần Jenny sẽ nấu món bún bò Huế. Món bún này rất là dễ ăn, thơm nồng cay. Mình dùng vào ngày nóng hoặc là những ngày mưa trời se lạnh sẽ ngon hơn nữa. Thành phần nguyên liệu Jenny sẽ để trong hộp mô tả description box nha. Bây giờ mình bắt đầu vào bếp làm. Trước hết mình sẽ bắt nồi nước lên để mình trụng xương. Mình trụng sơ xương cho nó ra đi hết cái chất dơ, cho nó ra đi hết cái bọt dơ á. Nồi bên kia là mình đang hấp chả lụa đó. Trong lúc đó mình bắt lên thêm một nồi nước nữa để mình luộc bún luôn. Xương mình sử dụng là xương bò, xương cổ bò. Hai hộp này tổng cộng là 1,5 kg nha. Cho hết xương vào nồi, mình đợi cho nước sôi lên, mình luộc khoảng chừng 3 phút cho nó ra đi hết cái bọt dơ. Nếu không có xương cổ mình có thể dùng xương ống hoặc là xương sườn cũng ngon lắm. Bún mình dùng hiệu nào cũng được nha. Hiệu này mình mua ở chợ địa phương mình nè. Bún này hơi dẻo và cộng nó rời khô, mình ăn thì cũng rất là ngon. Cho bún vào nồi khi nước bắt đầu sôi lên. Và bún này mình luộc khoảng chừng 10 phút, tính từ khi mình bỏ bún vào nha. Trong thời gian 10 phút luộc bún thì mình trộn lên vài lần cho bún nó chín đều và nó không có dính ở dưới đáy nồi. Khi bún luộc xong mình xả lại với nước lạnh. Mình xả cho đến khi nào bún nó sạch, khoảng chừng 2-3 nước. Sau đó mình cho bún vào cái rổ và mình cho từng phần nhỏ như thế này. Khi mình dùng mình lấy ra thì sẽ tiện hơn, mình lấy ra sẽ dễ hơn. Khi xương trụng sơ 2-3 phút thì mình sẽ lấy ra và mình sẽ rửa lại với nước lạnh. Trong lúc nồi nước đang nóng mình sẽ cho bắp bò vào mình luộc luôn. Mình dùng 2 bắp bò. Mình cho bắp bò vào mình luộc sơ. Đợi cho nước sôi lên khoảng 2-3 phút thì mình lấy ra mình rửa. Lúc này mình cũng chuẩn bị nồi nước để mình hầm xương. Mình cho vào khoảng chừng 5 lít nước. Xương mình luộc sơ xong mình rửa lại với nước cho nó sạch. Mình làm kỹ lưỡng như thế này thì mình nấu nước dùng sẽ ngon hơn. Sẽ thơm, nước trong và không bị hôi. Khi xương rửa sạch rồi mình sẽ cho vào nồi mình luộc. Trong lúc này bắp bò mình luộc sơ 2-3 phút rồi, mình sẽ lấy ra và mình rửa lại với nước cho nó sạch luôn. Cắt bắp bò ra từng miếng nhỏ để mình luộc cho mau chín. Khi chín mình gắp ra cũng dễ và tiện nữa.
Cho hết bắp bò vào nồi xương mình luộc chung luôn. Cho vào đây 1 muỗng canh muối. Để lửa nhỏ và mình hầm khoảng chừng 1 tiếng rưỡi. Cắt 1 củ hành tây cho vào nồi xương thịt mình hầm luôn cho nó thơm. Mình cho vào đây thêm 1 lít nước nữa, vì xương và thịt nó hơi nhiều. Bây giờ mình sẽ đi làm gia vị bún bò. 1/4 củ hành mình cắt nhỏ ra. Cho vào chảo dầu ăn, mình cho nhiều một chút, khoảng chừng nửa cup, nửa chén nha. Đợi cho dầu nóng lên, mình cho hành băm vào, mình phi trước. Tiếp theo là sả băm, 3 muỗng canh sả băm. Sau cùng là tỏi băm, 1 muỗng canh. Rồi mình phi cho hỗn hợp này nó hơi vàng một tí. Sau đó mình sẽ tắt lửa, rồi mình sẽ cho gia vị bún bò Huế vào. Khoảng chừng 3 muỗng canh. Mình múc là 2 muỗng canh vung á. Đợi cho nguội mình sẽ cho vào chén. Sả cây mình dùng khoảng chừng 3-4 cây. Mình cắt ra từng khúc vừa để mình cho vào trong nồi. Rửa cho sạch. Sau đó mình dùng sống dao mình đập cho nó dập dập một chút, cho nó ra tinh dầu thơm của mùi sả. Khi xương thịt hầm được 1 tiếng rưỡi, lúc này mình cho sả cây vào. Và mình nêm vào đây 1 muỗng canh đường. Sả cây sau khi mình cho vào mình hầm thêm 1 tiếng nữa, thì lúc đó thịt và xương cũng vừa mềm ngon và mùi sả thì cũng vẫn còn thơm. Nếu mình cho sả vào mình hầm lâu quá thì cái mùi sả sẽ không còn thơm nữa. Bây giờ mình hầm thêm 1 tiếng nữa là xong. Mắm ruốc ở đây mình tìm không ra mắm ruốc Huế. Mình sử dụng mắm ruốc hiệu này. Mình dùng khoảng chừng 1 muỗng canh. Cho vào đây nửa chén nước. Mình khuấy lên cho đều, rồi mình để ở đây cho mắm ruốc nó lắng xuống. Một chút mình sử dụng cái nước ở trên thôi. Gia vị bún bò Huế khi nãy mình làm giờ cũng nguội rồi. Mình sẽ cho vào chén. Khi nào ăn mình sẽ cho vào tô bún. Mình không cho vào nước dùng, vì gia vị này nó cay á. Nhà có bé nhỏ ăn nên ăn cay không được. Rau sống ăn với bún thường là giá, rau muống bào, có nơi cũng ăn xà lách. Ở đây lúc trước mình tìm không ra những rau đó, nên mình ăn với bắp cải. Mình ăn hoài thì cũng quen, bắp cải bào giòn rất là ngon.
Xương và bắp bò mình hầm được 2 tiếng rưỡi rồi. Giờ mình thử, nếu mình thấy mềm thì mình sẽ lấy ra. Nhà mình thường ăn món này lắm, nên mình hầm bắp bò là khoảng chừng 2 tiếng rưỡi là nó sẽ mềm, không quá dai. Và điều quan trọng là không quá mềm nha. Nếu mềm quá thì mình cắt ra nó bị bở. Củ hành mình vớt ra luôn, còn sả và xương thì mình để lại trong nồi. Đợi cho thịt nguội mình sẽ cắt ra. Nếu có mỡ trong nồi thì mình sẽ vớt ra bỏ hết luôn. Lúc này mình nêm gia vị luôn. Mình nêm vào đây 1 muỗng canh bột nêm gà, 3 muỗng canh nước mắm, và nước mắm ruốc. Mình cho vào nửa phần trên thôi nha. Cái chảo làm gia vị bún bò hồi nãy nè, mình tráng nước mình cho vào đây luôn. Nếu thích ăn huyết thì mình cho vào lúc này. Huyết mình luộc sơ rồi mình cho vào trong lúc này luôn. Như vậy là xong. Sau cùng là gốc hành lá. Chả lụa mình cắt ra miếng nhỏ. Nhà mình thường ăn bún bò với chả lụa cho các bé ăn. Các bé không thích ăn bắp bò. Vậy là xong một dĩa chả. Bắp bò nguội rồi mình cắt lát ra hết luôn. Khi mình luộc vừa chín mềm thì mình cắt ra từng lát như vậy mới được nè. Nếu mềm quá thì mình cắt ra nó bở bở, nó nát hết. Cho vào dĩa ăn liền. Còn dư lại mình cắt ra hết luôn, cho vào hộp, cất vào tủ lạnh mai ăn tiếp. Và món này không thể thiếu hành, cắt hành tây và hành lá cho vào bún nữa. Thêm một ít chanh, khi ăn vắt vào bún. Thêm một chén nước mắm trong và ớt cắt lát. Cho rau sống, bắp cải vào dĩa nè. Cắt lên đây một ít ngò. Rau quế nữa cho thơm. Giờ mình trình bày nha. Cho bắp cải vào tô trước nè. Kế đến là bún. Xấp lên mặt vài lát thịt. Chả nữa nè. Sau đó mình cho nước dùng thật là nóng nha. Cho vào hành. Và sau cùng không thể quên là gia vị bún bò nha. Trước khi dùng mình vắt lên đây một lát chanh nè. Wow, hấp dẫn quá, chanh nì mời anh chị nha. Chan lên đây một muỗng nước mắm ớt nữa, sẽ nồng thơm hơn. Mời anh chị nha. Rất là ngon, thơm, cay nồng, giòn giòn của bắp cải. Món này mình rất là thích.
Ăn xong Jenny đi chợ xem club ớt chuông nè, cà chua, dưa leo nhỏ mini, khóm, trái bơ, cantaloupe, dưa lưới nè, thanh long vàng, đào. Đào mùa này rất là ngon, rất là tươi. Chuối, nho. Nho này bé nhỏ mình thích ăn lắm nè. Nấm rơm, blueberry, trái Việt Quất. Hôm nay mình mua trái cây mình ăn trừ cơm luôn. Rau bông cải xanh, trái raspberry, rau xà lách non, rau xà lách trộn các loại, bánh bông lan con sò. Bánh này ăn ngon lắm. Bánh snack làm với các loại hạt, mứt, ăn giòn sừng sực rất là ngon. Bánh croissant. Bánh croissant này mình làm sandwich với trái đào ngon lắm nè. Bánh croissant, một hộp vàng tươi rất là ngon. Đây mình đi chợ về trái đào nè, ngon quá chừng luôn. Dâu raspberry. Bây giờ mình sẽ làm bánh mì croissant. Đào, đào giòn tươi rất là ngon luôn. Mình sẽ cắt lát mỏng ra, mình cho vào bánh mì. Ngon lắm. Quét lên đây một ít cream cheese, kem phô mai. Sau đó mình cho đào vào như thế này nè. Anh chị hãy làm như thế này ăn thử nha. Thơm, khi ăn vào thì cái vị đào nó chua chua, hơi ngọt ngọt, thêm vị béo của cream cheese. Ngon lắm. Mình sẽ làm nước sữa dâu raspberry. Mình có thể dùng strawberry cũng được. Dâu tây á, mình dầm cho cái dâu nó hơi nát ra. Sau đó mình cho sữa vào. Mình dùng là sữa đậu nành.
Jenny chúc cho anh chị và các bạn làm ăn ngon nha. Cảm ơn anh chị và các bạn đã xem. Nếu như thấy thích yêu quý Jenny thì hãy đăng ký kênh, bấm like và nhấn chuông để nhận được thông báo khi mình có video mới. Jenny cảm ơn rất là nhiều. Bây giờ xin chào và hẹn gặp lại trong video tiếp theo.